Xin chào quý vị và các bạn. Anh là ai? Một người đàn ông ngoại quốc, lịch thiệp, yêu thương và luôn nhắn những lời ngọt ngào qua Facebook Messenger. Tình yêu ảo với sói ca quốc tế, tưởng chừng như giấc mơ có thật với một người phụ nữ Việt đang khao khát hạnh phúc. Nhưng sau những lời yêu, những cuộc gọi video mờ ảo là một điều mà không ai ngờ tới. Một cuộc hội ngộ chưa bao giờ diễn ra và một đường dây ẩn mình tinh vi phía sau màn hình điện thoại. Đây là câu chuyện mà bất cứ ai đang yêu qua mạng cũng nên một lần lắng nghe để hiểu rằng yêu thôi chưa đủ mà còn cần tỉnh táo. Thưa quý vị và các bạn, ở thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, có một người phụ nữ tên Linh, năm nay gần 40 tuổi, nhưng vẻ ngoài vẫn vô cùng trẻ trung, sắc sảo. Cô là chủ của 2 tiệm spa nổi tiếng trong khu vực, chuyên làm đẹp cho phụ nữ và cả khách hàng nam giới. Ít ai biết rằng sau nụ cười rạng rỡ ấy là một người từng trải qua một cuộc hôn nhân không hạnh phúc. Ngày trước, Linh lấy chồng từ khá sớm. Chồng cô là một người đàn ông gia trưởng kiểu đàn ông Việt truyền thống. Chỉ muốn vợ ở nhà chăm con, không cần ra ngoài kiếm tiền, anh ta lo tất cả. Thời gian đầu, Linh cam chịu, nghĩ rằng phụ nữ thì phải hy sinh cho chồng con. Nhưng sau khi sinh con và sống trong sự ngột ngạt ấy nhiều năm, cô bắt đầu muốn thoát ra. May mắn thay, Linh có tay nghề massage và chăm sóc da rất tốt. Từ một căn phòng nhỏ sau nhà, cô bắt đầu nhận khách, rồi sau đó mở tiệm spa đầu tiên, rồi tiệm thứ hai và kiếm được rất nhiều tiền. Thậm chí cô kiếm được nhiều tiền hơn chồng cô. Khi có tiền, Linh cũng bắt đầu suy nghĩ lại. Tại sao mình phải tiếp tục ở bên một người không tôn trọng mình, một người gia trưởng? Thế là cô quyết định ly hôn. Không phải để trả thù hay chứng minh gì cả, mà chỉ đơn giản là cô muốn sống một cuộc đời tự do, hạnh phúc và được yêu thương như một người phụ nữ thực thụ. Sau khi ly hôn, nhiều người đàn ông đến với Linh, nhưng hầu hết chỉ tò mò hoặc tìm đến vì cô đẹp, cô có tiền hoặc chỉ để chơi qua đường. Linh chán nản, cô không còn hy vọng gì nhiều vào tình yêu. Cho đến một ngày, cô lên Facebook và quyết định tìm kiếm một người đàn ông ngoại quốc, một người sống ở một đất nước khác, có thể văn minh hơn, tôn trọng phụ nữ hơn và biết yêu bằng trái tim, chứ không bằng cái tôi của đàn ông giống như đàn ông Việt Nam. Ban đầu, cô chỉ kết bạn cho vui, nhưng sau vài tháng, một người đàn ông tên David bất ngờ nhắn tin cho cô. David tự giới thiệu mình là người Canada, 46 tuổi, kỹ sư xây dựng, đang sống một mình sau khi vợ mất vì ung thư. Anh có một con gái nhỏ đang sống cùng bà ngoại ở châu Âu. Hình ảnh đại diện của anh là một người đàn ông mắt xanh, tóc muối tiêu, nụ cười ấm áp. Lời lẽ của David rất nhẹ nhàng, anh nhắn tin bằng tiếng Anh. Anh không cần một cô gái hoàn hảo, anh chỉ cần một người thật lòng. Anh đã từng mất vợ vì căn bệnh quái ác. Anh không muốn mất thêm người phụ nữ nào nữa trong cuộc đời mình. Linh rung động thật sự. Ngày nào David cũng nhắn tin, chúc cô ngủ ngon, hỏi thăm công việc, kể chuyện con gái, gửi hình ảnh công trường nơi anh đang làm việc. Cô bắt đầu mong chờ tin nhắn mỗi sáng, mỉm cười khi đọc những dòng chữ lủng củng từ Google dịch ra nhưng rất chân thành và dễ thương. Cô nghĩ đây có thể là định mệnh của cuộc đời mình. Một người đàn ông quốc tế, tử tế, từng trải, ấm áp, biết yêu thương và đặc biệt tôn trọng phụ nữ. Đối với Linh, sau những ngày tháng cô đơn, bận rộn với công việc và thất vọng vì đàn ông trong nước, sự xuất hiện của David giống như một làn gió mới mẻ. Anh không đẹp trai kiểu nam thần điện ảnh, nhưng có một điều mà nhiều người đàn ông Việt không có. Anh kiên nhẫn, dịu dàng và tôn trọng cô từng chút một. Sau vài tháng nhắn tin đều đặn, mỗi sáng, mỗi tối, Linh bắt đầu có cảm giác yêu. Cô mong chờ tin nhắn của anh mỗi đêm. Mỗi lần thấy nick của David sáng đèn lên, tim cô như reo vui. Có những lúc David rảnh rỗi, anh cũng gọi video. Anh luôn nói xin lỗi vì điện thoại cũ khi nhìn gương mặt không rõ nét. Và rồi, cái ngày mà Linh chờ đợi cũng đến. Một buổi sáng, David nhắn tin cho cô. Linh à, anh muốn gặp em tại Việt Nam. Anh nhớ em quá nhiều rồi. Anh đã mua vé máy bay, 2 tuần nữa anh đến Việt Nam.
Linh vui mừng không sao nói được, cảm giác lân lân, vui sướng vì sẽ gặp được người mình yêu. Và cuối cùng ngày ấy đã đến. David nhắn tin cho Linh: anh đang ở sân bay Toronto ở Nhật Bản, chuyến bay anh sẽ đến Việt Nam vào tối nay. Linh đọc mà tay run run, tim đập loạn nhịp, bao cảm xúc vỡ òa. Cô không ngờ một người đàn ông từng mất vợ, từng sống cô độc ở một đất nước xa xôi lại có thể vì mình mà bay nửa vòng trái đất đến đây để gặp mặt. Tối hôm đó, Linh mặc đồ đẹp ra sân bay Tân Sơn Nhất đón David. Đúng như lời hứa, David gọi cho cô qua Messenger, nhưng lần này giọng anh không còn ấm áp như mọi khi. Linh ơi, anh đang ở sân bay Tân Sơn Nhất, có chuyện không hay rồi, anh bị giữ lại. Họ nói anh mang quá nhiều tiền mặt vào Việt Nam, nghi ngờ rửa tiền, anh không ngờ luật pháp ở đây nghiêm ngặt như vậy. Linh ngồi bên ngoài mà lòng hốt hoảng. Anh mang bao nhiêu tiền, anh làm gì mà bị họ giữ lại? Giọng David ngập ngừng rồi nghẹn lại. Anh mang theo hơn 150.000 đô la vì anh muốn đầu tư ở Việt Nam, anh muốn xây dựng một tương lai ở Việt Nam với em. Cô chưa kịp phản ứng gì thì điện thoại hiện lên số lạ đang gọi cô. Một người nói giọng Việt, xưng là nhân viên hải quan tại sân bay. Chị Linh đúng không? Tôi gọi cho chị để xác minh thông tin. Có một công dân quốc tịch Canada tên là David hiện đang bị giữ lại do mang số ngoại tệ vượt mức quy định khi nhập cảnh Việt Nam. Vì anh ta khai là mang tiền về đầu tư kinh doanh với chị, nên chúng tôi cần xác minh rõ mối quan hệ của hai người. Linh bàng hoàng, bối rối, người kia nói tiếp giọng nghiêm túc. Hiện tại, muốn xử lý nhanh, bên chị cần hỗ trợ đóng một khoản tạm ứng xử lý hồ sơ hải quan và chứng minh mối quan hệ đầu tư rõ ràng để làm căn cứ xin tha thứ. Nếu không, chúng tôi buộc phải tạm giữ người và khoản tiền đó theo quy định của pháp luật. Linh lo lắng tột độ. Trong đầu cô chỉ còn lại hai chữ: David, người yêu của cô, đang gặp rắc rối. Mọi thứ xảy ra quá nhanh, từ những ngày yêu đương ngọt ngào đến lúc nghe anh bị bắt ngay trên đất Việt. Linh cảm thấy mình không thể bỏ mặc anh được. Sau cuộc gọi hoảng loạn của David và cú điện thoại từ người tự xưng là nhân viên hải quan sân bay Tân Sơn Nhất, Linh vẫn còn hoang mang chưa kịp hoàn hồn. Mọi thứ đến quá nhanh. Người đàn ông tại sân bay lại một lần nữa gọi: Chị Linh ơi, hiện nay để giải quyết nhanh và tránh rắc rối pháp lý, bên chị cần tạm ứng 10 triệu đồng Việt Nam, gọi là phí xử lý hồ sơ nhập cảnh có yếu tố vi phạm ngoại tệ. Sau đó chúng tôi mới có thể làm giấy tờ thả người được. David cũng nhắn tin liên tục: Linh à, xin lỗi em, anh không ngờ có chuyện này xảy ra. Em giúp anh lần này nhé. Anh sẽ hoàn lại gấp 10 lần số tiền này. Chỉ cần anh ra khỏi đây, chúng ta sẽ ở bên nhau. Anh rất muốn gặp em Linh à. Linh lúc đó, cô tin tuyệt đối, không chút nghi ngờ. Linh chuyển khoản theo số tài khoản mà nhân viên hải quan kia cung cấp. Sau khi chuyển khoản xong, cô nhắn cho David và gọi lại số kia. Người đó xác nhận đã nhận được, hứa sẽ giải quyết trong vòng 1 giờ đồng hồ. Linh ngồi chờ trong tâm trạng hồi hộp, nôn nóng. Cô tưởng tượng cái cảnh David sẽ bước ra, kéo vali mỉm cười trong vòng tay cô như những gì cả hai từng hứa hẹn. Nhưng rồi 2 giờ trôi qua, cô đứng chờ trước cổng ga đến quốc tế, mắt nhìn liên tục vào dòng người đổ ra, nhưng không có bóng dáng nào quen thuộc. Linh bắt đầu sốt ruột, cô gọi lại cho David. Anh nghe máy, giọng vẫn nhẹ nhàng nhưng có chút mệt mỏi. Anh vẫn chưa được thả Linh à, anh cũng không hiểu vì sao nữa. Anh đang ngồi ở trong đây, không được dùng điện thoại nhiều, họ nói phải chờ cấp trên duyệt. Ngay lúc đó, điện thoại Linh lại reo lên một số lạ khác, vẫn xưng là hải quan. Lần này, giọng khác, cứng rắn hơn. Chị Linh, hiện hồ sơ đang bị tạm ngưng vì còn thiếu một khoản thuế nhập cảnh liên quan đến số tiền anh David mang vào Việt Nam. Đây là quy định bắt buộc khi công dân nước ngoài mang lượng ngoại tệ lớn vào Việt Nam để kinh doanh. Chúng tôi cần chị trả thêm 40 triệu đồng để xử lý phí thuế tạm đóng. Khi hoàn tất, sẽ hoàn tiền lại cho bên chị và chị sẽ được trực tiếp đón anh David. Linh lúc đó như chết lặng. Lần đầu là phí hồ sơ, giờ là phí thuế. Cô bắt đầu nghi ngờ, một cảm giác bất an len lỏi trong lòng. Nhưng rồi cô nhìn lại điện thoại và thấy tin nhắn của David. Linh à, anh xin lỗi, em giúp anh lần nữa nhé. Anh hứa sẽ không bao giờ để em phải hối hận.
Anh nhớ em lắm, anh cần ra ngoài để gặp em Linh à. Cô chần chờ, trong lòng giằng xé. Một bên là nghi ngờ, một bên là tình cảm và khát khao được gặp lại người đàn ông mà cô đã dốc hết niềm tin vào. Linh bước đến quầy nước gần khu đón quốc tế, mua chai nước suối. Gương mặt cô tái xanh, ánh mắt thất thần liên tục nhìn vào điện thoại. Cô nhân viên bán nước, một cô gái khoảng 30, nhìn Linh rồi nhẹ nhàng hỏi: "Chị chờ ai mà lo lắng dữ vậy?" Linh như tìm được người để trút tâm sự, kể sơ sơ câu chuyện. Cô nói rằng người yêu từ Canada về nhưng bị giữ lại vì mang tiền quá nhiều và hải quan yêu cầu cô chuyển tiền để giúp ảnh được ra ngoài. Cô bán nước nghe xong thoáng giật mình rồi nhỏ giọng nói: "Chị ơi, cẩn thận nha. Em nghe nhiều người bị lừa kiểu vậy rồi đó. Không có ai bị giữ kiểu đó mà phải kêu người quen chuyển tiền đâu, nhất là khi chuyển tiền vào tài khoản cá nhân." Câu nói ấy như một luồng điện chạy qua tim Linh. Cô đứng khựng lại, tay cô vẫn cầm chai nước chưa mở, mà lạnh ngắt như vừa rơi xuống một giấc mơ. Có thật David đang ở trong sân bay hay không? Có thật người gọi là hải quan hay không? Hay tất cả chỉ là một màn kịch được dàn dựng hoàn hảo? Linh ngồi xuống ghế, mở lại toàn bộ tin nhắn. Hình ảnh cuộc gọi lần đầu tiên cô đọc lại chúng với ánh mắt nghi ngờ. Và chính khoảnh khắc đó là lúc cô bắt đầu tỉnh lại. Linh dù là phụ nữ, cô là một người mạnh mẽ, quyết đoán. Từ hai bàn tay trắng đã xây dựng nên hai tiệm spa nổi tiếng ở Đồng Nai. Cô từng đối mặt với hàng trăm khách hàng khó tính, vượt qua một cuộc hôn nhân đầy tổn thương và vươn lên trong giới kinh doanh với bản lĩnh đáng nể. Chỉ có điều, đối với tình cảm, cô lại hơi yếu lòng. Khi tình yêu đến, cô tin vào sự ngọt ngào, tin vào hình ảnh một người đàn ông phương Tây ấm áp, biết quan tâm và tôn trọng phụ nữ, điều mà cô luôn khao khát. Nhưng sau lời cảnh báo của cô bán nước ở sân bay, mọi thứ bắt đầu suy sụp. Linh quyết định không chuyển thêm đồng nào nữa. Cô bắt xe về nhà, tắt điện thoại để không bị hối thúc. Rồi Linh nhắn cho một người bạn thân, Tuấn, làm trong lĩnh vực IT và người từng giúp cô chống bị hack fanpage spa trước đây. "Tuấn ơi, anh rảnh không? Giúp em kiểm tra một người với. Em nghi bị lừa." Tuấn chỉ mất 10 phút để điều tra sơ bộ. Cậu ấy copy hình đại diện của David đưa vào công cụ tìm kiếm hình ảnh ngược Reverse Image Search rồi trầm giọng nói: "Linh à, cái hình này là của một người mẫu nước ngoài chụp cho hãng thời trang bên Ý. Không có ai là David cả. Họ lấy hình này đầy trên mạng. Anh kiểm tra số IP những lần nhắn tin trước, không phải từ Canada mà từ Cambodia, từ Campuchia." Linh chết sững. Tuấn tiếp tục gửi Linh một số bài viết hội nhóm cảnh báo về chiêu trò lừa đảo tình cảm trên Facebook và Zalo với mô típ giống hệt trường hợp của Linh. Một người ngoại quốc, kỹ sư thành đạt, nói tiếng Anh nhưng dùng Google dịch, gọi video thì mờ ảo lý do điện thoại hư, hứa về Việt Nam gặp rồi bị hải quan giữ vì mang tiền quá nhiều. Sau đó có người Việt xưng là hải quan gọi đến yêu cầu chuyển tiền qua tài khoản cá nhân. Tất cả đều trùng hợp từng chi tiết. Linh lặng người khi đọc bài điều tra từ một trang tin điện tử. Đường dây lừa đảo tình cảm xuyên quốc gia do người Việt Nam điều hành tại Campuchia và Cambodia. Họ thuê người giả giọng Bắc, Nam, thậm chí cả giọng Tây để đóng giả, viết sẵn kịch bản hàng trăm trang, luân phiên nhắn tin gọi điện với nạn nhân. Không có người Canada nào bị giữ ở sân bay, không có tình yêu nào ở đây, chỉ là một trò lừa tinh vi lợi dụng sự cô đơn của phụ nữ. Cô cảm thấy như bị ai đó kéo ngược từ một giấc mơ đẹp xuống mặt đất lạnh lẽo. Không phải vì mất 10 triệu, mà vì cảm giác bị phản bội lòng tin, bị biến thành một con ngốc giữa một vở kịch tinh vi. Nhưng rồi Linh hít thật sâu. Cô biết mình không phải là nạn nhân duy nhất. Ngoài kia còn rất nhiều phụ nữ đang cô đơn, từng ly hôn, từng tổn thương, từng mong chờ một David ảo bước vào đời. Cô âm thầm xóa hết mọi hình ảnh, tin nhắn, ký ức ảo về một người đàn ông chưa từng tồn tại và xem đó là bài học đắt giá nhất của cuộc đời mình. Không còn những đêm chờ tin nhắn, không còn những dòng chữ ngọt ngào và không còn niềm tin đặt nhầm vào một người chưa từng bước ra đời thật. Câu chuyện của Linh không phải là duy nhất. Ở đâu đó mỗi ngày vẫn có hàng trăm hàng ngàn phụ nữ bị rơi vào cái bẫy tương tự. Một soái ca ngoại quốc đầy lịch lãm, biết yêu thương, biết chiều chuộng. Một giấc mơ tình yêu vượt biên giới, vượt ngôn ngữ
và rồi một lời đề nghị chuyển tiền để giải cứu họ khỏi một tình huống bất ngờ nào đó. Tình yêu trên mạng, nếu không tỉnh táo, có thể là một cái bẫy ngọt ngào được dựng lên bởi những kẻ lừa đảo chuyên nghiệp. Chúng biết bạn cô đơn, chúng biết bạn từng tổn thương và chúng biết cách khiến bạn rung động, rồi đánh cắp lòng tin, cảm xúc và cả tài sản. Tony cảm ơn quý vị và các bạn đã xem. Hãy chia sẻ video này đến người thân và bạn bè để họ không bị lừa gạt nhé. Xin chào, tạm biệt.